Lừa đảo qua điện thoại, một vấn nạn tưởng chừng đã quá quen thuộc, nhưng thực tế vẫn âm thầm lan rộng, trở thành mối đe dọa nghiêm trọng trên phạm vi toàn cầu. Trong những video trước, chúng ta đã cùng vạch trần các phương thức hoạt động tinh vi của những tổ chức tội phạm viễn thông tại Bắc Myanmar. Thế nhưng, bức tranh toàn cảnh vẫn chưa hoàn chỉnh. Một câu hỏi lớn vẫn còn bỏ ngỏ. Điều gì đã khiến Bắc Myanmar, vùng đất từng khét tiếng với tam giác vàng và nạn buôn bán mai thúy, trở thành thánh địa của tội phạm lừa đảo viễn thông? Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá những yếu tố quan trọng đã biến Bắc Myanmar thành tâm điểm của tội phạm lừa đảo viễn thông. Nếu bạn thấy video hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Để hiểu rõ vì sao Bắc Myanmar trở thành thánh địa của tội phạm lừa đảo, chúng ta cần ngược dòng lịch sử, tìm hiểu bối cảnh địa chính trị đầy biến động của khu vực này. Myanmar, quốc gia trải dài dọc theo sông Ayeyarwady, với địa hình đa dạng từ đồng bằng phì nhiêu đến những dãy núi hùng vĩ, là một trong những nước kém phát triển nhất thế giới. Nền kinh tế chủ yếu dựa vào nông nghiệp với hơn 60% dân số làm nghề nông. Thượng Myanmar, hay còn gọi là Bắc Myanmar, bao gồm các bang Kachin, San, Kaya và một phần của Sagaing, Mandala. Đây là vùng biên giới đầy bất ổn, nơi đã sinh ra những thành phố tội ác của ngày nay. Nhưng hạt giống của tội phạm đã được gieo mầm từ thế kỷ 19, khi tỉnh Vân Nam Trung Quốc, vùng đất giáp ranh với Bắc Myanmar, rơi vào vòng xoáy xung đột sắc tộc và cướp bóc, khiến chính quyền địa phương gần như bất lực. Trong nỗ lực lập lại trật tự, triều đình nhà Thanh bổ nhiệm một quan đại thần làm tổng đốc Vân Quý. Nhận thấy hệ thống thổ ti đã lỗi thời, vị tổng đốc này đã đề xuất cải cách quản lý, thu hẹp quyền lực của các lãnh chúa địa phương. Tuy nhiên, một số vùng, điển hình là Cô Cang, vẫn nằm dưới sự cai trị của dòng họ Dương đầy quyền lực. Dòng họ Dương, hậu duệ của một tướng lĩnh nhà Minh chạy sang Myanmar để tránh sự truy đuổi của nhà Thanh, đã chọn ở lại và tiếp tục chống đối. Sau nhiều biến cố, họ quy thuận triều đình và được giao quyền cai trị Cô Cang. Đến những năm 1840, Dương Quốc Hoa, một hậu duệ của dòng họ, được bổ nhiệm làm chi huyện Cô Cang. Cuối thế kỷ 19, khi Myanmar rơi vào tay thực dân Anh, Cô Cang trở thành một phần của Ấn Độ thuộc Anh, theo các thỏa thuận biên giới giữa Anh và nhà Thanh. Dưới sự cai trị của thực dân Anh, chế độ thổ ti vẫn được duy trì, cho phép dòng họ Dương tiếp tục nắm quyền dưới sự giám sát của chính quyền thuộc địa. Lúc này, việc trung thành với một triều đại nào đó không còn quan trọng, miễn là dòng họ Dương vẫn duy trì quyền lực tại Cô Cang. Sau khi Myanmar giành độc lập vào năm 1948, dòng họ Dương vẫn kiểm soát khu vực này. Tuy nhiên, một làn sóng di cư từ Trung Quốc, đặc biệt là những người tị nạn sau thất bại của Quốc dân Đảng năm 1949, đã làm thay đổi hoàn toàn cục diện chính trị tại Bắc Myanmar. Tàn quân Quốc dân Đảng, với vũ khí hiện đại và kinh nghiệm chiến đấu dày dặn, nhanh chóng áp đảo quyền lực của dòng họ Dương. Họ thiết lập căn cứ, tham gia vào các hoạt động kinh tế phi pháp, đặc biệt là buôn bán thuốc viện. Dù sau này bị chính quyền Myanmar tố cáo và buộc phải rút lui, tàn quân Quốc dân Đảng đã kịp gieo mầm cho một thế hệ thủ lĩnh địa phương mới, đặt nền móng cho hàng thập kỷ bất ổn và tội phạm tại Bắc Myanmar. Những cái tên như Lạc Tinh Hàn, ông trùm heroin Đông Nam Á, Bành Gia Thịnh, vua Cô Cang và Khun Sa, trùm mai thúy số 1 thế giới, chính là những minh chứng rõ nét nhất cho di sản đen tối này. Bành Gia Thịnh và Lạc Tinh Hàn, hai nhân vật trưởng thành trong hàng ngũ quân đội Quốc dân Đảng, từng là bằng hữu thân thiết. Thế nhưng số phận đã đưa họ đến hai ngã rẽ khác nhau. Bành Gia Thịnh chọn con đường chính trị, trong khi Lạc Tinh Hàn lại sa chân vào vũng lầy buôn bán mai thúy. Lạc Tinh Hàn, người gốc Nam Xương, nổi tiếng với tài năng quân sự xuất chúng, khả năng chiến đấu điêu luyện và sự am hiểu sâu sắc về chiến thuật du kích. Thế nhưng thay vì cống hiến tài năng cho chính trường, ông lại chọn bước vào thế giới ngầm đầy dẫy hiểm nguy. Trong những năm đầu hợp tác tại Cô Cang, Lạc Tinh Hàn nhanh chóng chiếm được lòng tin của Dương Kim Tú, con gái vị thổ ti họ Dương, trở thành cánh tay đắc lực của bà. Dương Kim Tú, một phụ nữ sở hữu cá tính mạnh mẽ và quyết đoán, sớm nhận ra tiềm năng khổng lồ của thị trường mai thúy tại Thái Lan và quyết định dấn thân vào con đường buôn bán chất cấm. Với sự hỗ trợ đắc lực của Lạc Tinh Hàn, bà nhanh chóng mở rộng hoạt động, đồng thời xây dựng một lực lượng vũ trang hùng hậu để bảo vệ đế chế mai thúy đang lên của mình. Tuy nhiên, mối quan hệ tưởng chừng bền chặt giữa hai người dần rạn nứt khi tham vọng quyền lực của Lạc Tinh Hàn ngày càng lớn. Bước ngoặt xảy ra vào năm 1962 khi tướng Ne Win tiến hành đảo chính quân sự. Lạc Tinh Hàn bất ngờ thay đổi lập trường, tuyên bố hối hận vì đã ủng hộ dòng họ Dương
và bày tỏ lòng trung thành với chính quyền mới. Hành động phản bội này giúp ông được chính quyền Ne Win trả tự do, đồng thời trở thành một đồng minh quan trọng trong việc kiểm soát Cô Cang. Sự phản bội của Lạc Tinh Hàn đã giáng một đòn chí mạng vào lực lượng vũ trang của dòng họ Dương, khiến chúng nhanh chóng tan rã. Đến năm 1965, Dương Chấn Thịnh, người cuối cùng của dòng họ Dương, buộc phải lưu vong sang Thái Lan. Cô Cang chính thức rơi vào tay Lạc Tinh Hàn, đánh dấu sự kết thúc của một triều đại và mở ra một chương đen tối mới cho vùng đất này. Cô Cang nằm trên cao nguyên San, sát biên giới Trung Quốc, là vùng đất có bề dày lịch sử gắn liền với các triều đại Trung Hoa. Qua các thời kỳ Nguyên, Minh, Thanh, Cô Cang từng nằm dưới sự cai trị hoặc kiểm soát của Trung Quốc. Tuy nhiên đến cuối thời nhà Thanh, trước sự bành trướng mạnh mẽ của đế quốc Anh, Cô Cang bị sáp nhập vào Myanmar, trở thành khu tự trị Cô Cang thuộc bang San, miền Bắc Myanmar. Thủ phủ Lakaing của Cô Cang, với vị trí chiến lược giáp ranh tỉnh Vân Nam Trung Quốc ở phía Bắc và phía Đông, càng làm nổi bật tầm quan trọng địa chính trị của khu vực này. Trong khi Lạc Tinh Hàn công khai chiếm giữ Cô Cang, Bành Gia Thịnh, người gốc Tứ Xuyên, chọn một con đường kín đáo hơn, tập trung xây dựng mối quan hệ và củng cố địa vị. Năm 1963, khi chính phủ Myanmar phát động chiến dịch truy quét dòng họ Dương, Bành Gia Thịnh đã huy động hơn 1.000 người bảo vệ các tuyến đường huyết mạch. Tuy nhiên, trước việc Lạc Tinh Hàn đầu hàng chính quyền và Dương Chấn Thịnh phải bỏ trốn, Bành Gia Thịnh buộc phải lui binh, ẩn mình, chờ đợi thời cơ. Được chính quyền Myanmar hậu thuẫn, Lạc Tinh Hàn nhanh chóng củng cố quyền lực và mở rộng hoạt động buôn bán ma túy. Năm 1967, ông thành lập công ty Mongko, chuyên vận chuyển và buôn bán thuốc viện. Với chiến thuật lấy ít địch nhiều, ông dần thâu tóm các tuyến đường vận chuyển ma túy quan trọng, đồng thời thu nạp nhiều cựu binh quốc dân đảng vào hàng ngũ của mình. Tuy nhiên, trong cuộc chiến khốc liệt giành thị phần ma túy, Lạc Tinh Hàn đã thất bại trước Khun Sa, người sau này trở thành ông trùm thuốc viện khét tiếng, kiểm soát 70% thị trường ma túy tại Tam Giác Vàng. Sự trỗi dậy của các tổ chức buôn bán ma túy tại Bắc Myanmar diễn ra trong bối cảnh chính quyền Myanmar gần như làm ngơ, thậm chí có dấu hiệu ngầm ủng hộ. Chính phủ Ne Win áp dụng chính sách mắt nhắm mắt mở, xem hoạt động buôn bán ma túy như một phần chiến lược chia để trị, nhằm kiểm soát các nhóm vũ trang sắc tộc và duy trì sự ủng hộ mong manh tại khu vực biên giới đầy bất ổn này. Myanmar, một quốc gia đa sắc tộc với 135 dân tộc được công nhận, tựa như một bức tranh văn hóa rực rỡ nhưng cũng đầy phức tạp. Vấn đề sắc tộc tại miền Bắc Myanmar đặc biệt nhạy cảm, không chỉ bởi sự đa dạng về thành phần dân tộc mà còn do mối quan hệ đan xen phức tạp với các quốc gia láng giềng. Người San ở Myanmar có nguồn gốc gần gũi với người Thái ở Thái Lan, trong khi người Cô Cang lại là cộng đồng người Hoa định cư lâu đời tại khu vực này. Theo nhiều học giả, gốc rễ của những xung đột sắc tộc tại Myanmar bắt nguồn từ chính sách chia để trị của thực dân Anh trong thời kỳ thuộc địa. Chiến lược này không chỉ khắc sâu sự phân biệt đối xử và bất bình đẳng giữa các nhóm dân tộc, mà còn đẩy người Burma, người Miến Điện, nhóm dân tộc chiếm đa số ra bên lề xã hội. Sau khi giành được độc lập, chính phủ Myanmar chịu ảnh hưởng mạnh mẽ từ chủ nghĩa dân tộc Burma, đã thực thi nhiều chính sách cứng rắn đối với các cộng đồng thiểu số. Việc trục xuất người Ấn Độ và nỗ lực đồng hóa các dân tộc thiểu số là những minh chứng điển hình. Dù chính phủ Ne Win sau này áp dụng chính sách ôn hòa hơn, tư tưởng ưu tiên dân tộc Burma vẫn là kim chỉ nam trong mọi quyết sách, dẫn đến việc ép buộc các dân tộc thiểu số từ bỏ văn hóa và tín ngưỡng riêng của mình. Khi chính sách đồng hóa thất bại, chính quyền Myanmar quay lại với chiến lược phân biệt đối xử, khiến mâu thuẫn sắc tộc leo thang tại miền Bắc Myanmar. Trong bối cảnh rối ren đó, sự quy phục của Lạc Tinh Hàn trước chính quyền Myanmar được xem như một phao cứu sinh để giữ sự ổn định tại Cô Cang. Chính phủ Myanmar đã nhắm mắt làm ngơ, thậm chí ngầm ủng hộ các hoạt động phi pháp của Lạc Tinh Hàn để đổi lấy sự yên bình tại khu vực này. Sự tuân phục của Lạc Tinh Hàn sau khi ra tù càng củng cố niềm tin của chính quyền vào ông ta. Thế nhưng ẩn sau vẻ ngoài ngoan ngoãn ấy, Lạc Tinh Hàn thực chất là một kẻ tàn bạo và đầy mưu mô. Chính sách phân biệt đối xử của chính quyền Myanmar đã châm ngòi cho sự bất mãn âm ỉ, đặc biệt là sau khi quân đội Myanmar chiếm đóng Cô Cang, đẩy khu vực này vào vòng xoáy bất ổn và cướp bóc tràn lan. Năm 1965, trong bối cảnh đó, Bành Gia Thịnh đã dũng cảm đứng lên khởi nghĩa, thành lập quân đội cách mạng nhân dân Cô Cang, rút vào vùng núi hiểm trở và phát động chiến tranh du kích chống lại Lạc Tinh Hàn và quân đội chính phủ. Cuộc chiến giành quyền kiểm soát Cô Cang chính thức bắt đầu. Nhờ chiến thuật du kích linh hoạt và sự hỗ trợ đắc lực từ các tổ chức cánh tả tại Myanmar và Trung Quốc, quân đội của Bành Gia Thịnh nhanh chóng lớn mạnh. Đến năm 1968, dưới ngọn cờ Quân Giải phóng Nhân dân Myanmar, ông liên tiếp mở các cuộc tấn công vào Cô Cang, giành thắng lợi vang dội trước quân đội chính phủ và lực lượng của Lạc Tinh Hàn.
sau hơn một năm giao tranh ác liệt, Bành Gia Thịnh kiểm soát phần lớn Cô Cang, chấm dứt thời kỳ hoàng kim của Lạc Tinh Hàn và buộc ông ta phải tháo chạy nhục nhã. Lên nắm quyền tại Cô Cang, Bành Gia Thịnh với tư cách Phó Tư lệnh Quân khu Đông Bắc của Đảng Cộng sản Miến Điện CPB đã triển khai nhiều chính sách cải cách nhằm cải thiện đời sống của người dân như giảm thuế và tổ chức tiếp dân định kỳ. Tuy nhiên, những nỗ lực này chỉ như ánh sáng le lói trong đêm đen. Mâu thuẫn nội bộ CPB ngày càng trầm trọng, đặc biệt là sự phân biệt sắc tộc giữa ban lãnh đạo, chủ yếu là người Bama, và lực lượng chiến đấu, chủ yếu là người San và Cô Cang. Tiếng nói của binh lính dân tộc thiểu số dần bị phớt lờ, tạo nên mầm mống bất mãn. Năm 1973, Bành Gia Thịnh bị điều chuyển và sau đó bị cách chức. Đến những năm 1980, mâu thuẫn nội bộ trong CPB tiếp tục leo thang, làm suy yếu nghiêm trọng sức mạnh và tinh thần chiến đấu của Đảng. Năm 1989, Bành Gia Thịnh cùng một số tướng lĩnh người Hoa khác, bao gồm Dương Trung Vĩ, La Đại Tài, Bạch Sở Thành, Tưởng Trung Minh và Dương Mậu Lương đã phát động binh biến, giành lại quyền kiểm soát Cô Cang và tuyên bố ly khai khỏi CPB. Quân đội Liên minh Dân chủ Dân tộc Myanmar MNDAA ra đời, với Dương Mậu Lương là tham mưu trưởng và Bạch Sở Thành là phó tư lệnh. Sau đó, MNDAA đạt được thỏa thuận ngừng bắn với chính phủ Myanmar, biến Cô Cang thành đặc khu tự trị số 1 của bang San, dưới sự lãnh đạo của Bành Gia Thịnh. Chỉ một năm sau khi đề xuất hòa bình, Bành Gia Thịnh đưa ra một quyết định táo bạo, cấm trồng và buôn bán mai thúy tại Cô Cang. Mặc dù mang lại lợi ích lâu dài, chính sách này gây ra cú sốc lớn cho nền kinh tế địa phương, vốn phụ thuộc hoàn toàn vào mai thúy. Năm 1992, mâu thuẫn giữa Bành Gia Thịnh và tham mưu trưởng Dương Mậu Lương bùng phát, dẫn đến xung đột vũ trang. Bành Gia Thịnh thất bại và bị buộc phải rời khỏi Cô Cang. Dương Mậu Lương lên thay, ngay lập tức đẩy mạnh hoạt động buôn bán mai thúy, mở rộng sang cả Trung Quốc, bất chấp nguy cơ đối đầu với Bắc Kinh. Tuy nhiên, trước áp lực quốc tế ngày càng gia tăng, các ông chủ mai thúy dần lụi tàn. Ngay cả Khun Sa, kẻ từng kiểm soát 70% thị trường heroin tại Tam Giác Vàng, cũng phải rửa tay gác kiếm vào năm 1996. Bước vào thế kỷ 21, khi các quốc gia Đông Nam Á đẩy mạnh chiến dịch truy quét mai thúy, hoạt động buôn bán cái chất trắng tại Tam Giác Vàng trở nên ngày càng nguy hiểm. Ngay cả binh lính Cô Cang cũng hiểu rằng tiếp tục con đường này đồng nghĩa với việc biến mình thành mục tiêu của chính quyền. Tuy nhiên, việc chuyển sang trồng cây thay thế cho thuốc viện mang lại lợi nhuận thấp và đòi hỏi thời gian dài, trong khi ngành kinh doanh sòng bạc tại Cô Cang không thể cạnh tranh với sự hào nhoáng của các sòng bạc quốc tế. Trước tình thế tiến thoái lưỡng nan, 4 gia tộc quyền lực tại Cô Cang đã tìm ra một mỏ vàng mới: lừa đảo qua điện thoại. Nguồn gốc của nạn lừa đảo tại Cô Cang được cho là bắt nguồn từ Lưu Quốc Hy, cựu bộ trưởng tài chính dưới thời Bành Gia Thịnh. Khi còn quản lý các mỏ khai thác tại Cô Cang, Lưu Quốc Hy đã sử dụng chiêu trò lừa người đến miền Bắc Myanmar làm việc để cắt giảm chi phí lao động. Sau nhiều lần thắng lợi, ông ta nhận ra rằng lừa đảo trực tuyến ít rủi ro hơn và mang lại lợi nhuận gấp bội. Phương thức này nhanh chóng được 3 gia tộc còn lại áp dụng và lan rộng như một con virus. Họ xây dựng các trung tâm lừa đảo được ngụy trang tinh vi dưới vỏ bọc trang trại hoặc khu nghỉ dưỡng, tuyển dụng nhân viên với nhiệm vụ duy nhất là đe dọa ép buộc các nạn nhân thực hiện hành vi lừa đảo. Những ai không đạt chỉ tiêu hoặc dám chống đối sẽ phải chịu những trận đòn roi tàn nhẫn, thậm chí mất mạng. Các trung tâm này được bảo vệ nghiêm ngặt bởi lực lượng vũ trang riêng, biến nơi đây thành địa ngục trần gian, nơi việc trốn thoát gần như bất khả thi. Không chỉ vậy, 4 gia tộc còn tận dụng mạng xã hội để gieo rắc thông tin sai lệch, dụ dỗ nạn nhân bằng những lời hứa hẹn đường mật về việc nhẹ lương cao, vẽ ra một viễn cảnh tươi đẹp, hoàn toàn trái ngược với thực tế tàn khốc đang chờ đợi họ. Mặc dù các trung tâm lừa đảo hoạt động công khai tại miền Bắc Myanmar suốt nhiều năm, chính quyền nước này lại tỏ ra bất lực trong việc trấn áp, phần lớn do lợi nhuận khổng lồ từ hoạt động phi pháp này. Theo Liên minh chống lừa đảo toàn cầu GSA, chỉ riêng năm 2022, mỗi người Singapore bị lừa trung bình hơn 4.000 đô la Mỹ, trong khi tổng số tiền bị lừa ở Trung Quốc lên tới hơn 2.000 tỷ nhân dân tệ. Lợi nhuận khổng lồ này đã khiến nhiều đặc khu khác tại miền Bắc Myanmar cũng lao vào hoạt động lừa đảo, biến nơi đây thành trung tâm của một ngành công nghiệp tội phạm mới. Bên cạnh động cơ lợi nhuận, sự bất ổn chính trị và sự can thiệp sâu rộng của quân đội Myanmar vào đời sống chính trị cũng là mảnh đất màu mỡ cho nạn lừa đảo phát triển. Kể từ khi giành độc lập, quân đội Myanmar luôn nắm giữ quyền lực tối cao, đặc biệt là sau các cuộc đảo chính quân sự. Chính phủ lên nắm quyền vào năm 1988, thậm chí còn tự xưng là chính phủ quân sự. Với quân số lên tới 500.000 người,
Myanmar sở hữu lực lượng quân sự lớn thứ hai Đông Nam Á chỉ sau Việt Nam. Trong bối cảnh đó, việc duy trì quyền lực và bảo vệ lợi ích trở thành ưu tiên hàng đầu, khiến quân đội thường nhắm mắt làm ngơ trước các hoạt động phi pháp, bao gồm cả lừa đảo qua điện thoại. Ngày 20 tháng 10 năm 2023, một vụ bạo loạn đã làm rung chuyển trang trại Monglosan do Minh Học Trương kiểm soát. Trong quá trình di chuyển các nạn nhân bị lừa đảo, đàn em của Minh Học Trương đã nổ súng, khiến nhiều người thiệt mạng, trong đó có công dân Trung Quốc. Chỉ một tuần sau, ngày 27 tháng 10, Liên minh vũ trang Ba Anh Em tuyên bố tấn công quân đội Myanmar với mục tiêu bảo vệ lãnh thổ, chống lại chế độ độc tài quân sự và trấn áp các băng nhóm lừa đảo. Ngày 5 tháng 11 năm 2023, 2 thi thể được phát hiện trong tình trạng bị bọc trong đá tại khu vực do Minh Học Trương kiểm soát. Dựa trên mức độ phân hủy, các nạn nhân được xác định đã tử vong không lâu trước đó. Cùng thời điểm, quân đội Myanmar phát động tấn công vào trang trại Monglosan, nhanh chóng đè bẹp lực lượng của Minh Học Trương. Ông ta được cho là đã chọn cách cực đoan, trong khi những người thân cận bị bắt giữ. Đến tháng 1 năm 2024, lực lượng của Bành Đức Nhân, con trai Bành Gia Thịnh, bất ngờ tấn công dinh thự của Bạch Sở Thành, khiến ông ta và gia đình mất tích. Các gia tộc Ngụy và Lưu, những thế lực cắm rễ lâu năm tại Cô Cang, cũng chịu tổn thất nặng nề. Dưới áp lực từ Trung Quốc, quân đội Myanmar và Liên minh Ba Anh Em đã ngồi vào bàn đàm phán tại Côn Minh và đạt được thỏa thuận ngừng bắn. Tuy nhiên, phạm vi hiệu lực của thỏa thuận này vẫn còn là một ẩn số. Sau chuỗi biến cố đầy sóng gió, 4 gia tộc lớn tại miền Bắc Myanmar đã bị suy yếu đáng kể. Trong tương lai gần, hoạt động lừa đảo tại khu vực này khó có thể phục hồi với quy mô như trước. Tuy nhiên, theo báo cáo gần đây của Liên Hợp Quốc, ngành công nghiệp cờ bạc đang phát triển mạnh mẽ tại Đông Nam Á, tạo điều kiện cho các hoạt động tội phạm, bao gồm cả lừa đảo trực tuyến, tiếp tục lan rộng. Cùng với sự phát triển như vũ bão của công nghệ, mạng lưới tội phạm toàn cầu với trung tâm hoạt động tại khu vực sông Mekong ngày càng tinh vi hơn. Câu chuyện về Cô Cang, từ một vùng đất yên bình đến khi trở thành thánh địa của tội phạm lừa đảo, đến đây xin khép lại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo của Tội phạm có thật. Xin chân thành cảm ơn.